giờ hai anh đổi mũi cho nhau đi ạ. What? Em xin chào cô chú anh chị. Hôm nay bên em sẽ có cuộc giao lưu giữa Hukan 165 New và King Blue 130 New. để xem bên nào sẽ về đích trước nhé. Hôm nay chúng ta sẽ thực hiện thử thách trên gạch cháy Bắc Giang nha anh em. Hiệp 1 thì King Blue sẽ sử dụng mũi xịn và Hukan sẽ sử dụng mũi kém chất lượng hơn. Và hiệp 2 thì chúng ta sẽ đổi ngược lại nhá. Ok, bây giờ chúng ta bắt đầu. 3, 2, 1, bắt đầu. Hiệp 1 King Blue dùng mũi xịn về đích với quãng thời gian 1 phút 11 giây. Ok, bây giờ chúng ta sẽ đảo ngược lại và tiếp tục phần 2. Ok, hiệp 2 thì King Blue sẽ dùng mũi kém chất lượng hơn và Hukan thì sẽ dùng mũi xịn hơn nhá. Ok, chúng ta bắt đầu nha. 3, 2, 1, bắt đầu. Xin thua mỏi tay quá. Ok, King Blue dùng mũi kém chất lượng hơn và xin thua nha các bác. Yeah. Sau phần thi này thì hai anh cảm thấy thế nào ạ? Ok các bác nhá, máy tốt mà sử dụng cái mũi không kém chất lượng này thì cực kỳ là mỏi luôn. Mà bác nào mà muốn mua máy tốt, mũi tốt thì liên hệ bên em. Vâng, cảm ơn anh Giai nhá. Nhưng mà thôi thì hôm nay anh em mình hòa nhá. Ok. Đấy, thì đợi một ngày gần nhất là em sẽ sắm một cái mũi nó xịn sò. Nào anh em mình sang giao lưu lại. Ok anh nhá. Cảm ơn em rất Vâng. nhiều.